Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị theo dõi chương trình Nhịp sống miền Đông được phát sóng trên truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh có thế mạnh về hệ thống giao thông đường thủy với 4 bề sông nước dễ dàng kết nối với các tỉnh thành lân cận trong vùng, xa hơn là hệ thống hàng hải quốc tế. Định hướng phát triển của thành phố cũng đặt hệ thống cảng biển giữ vai trò rất quan trọng, tạo động lực thúc đẩy tăng trưởng kinh tế. Sau thời gian quy hoạch lại các cảng biển hiện hữu như là Hiệp Phước, Cát Lái, thì thành phố Hồ Chí Minh tập trung thực hiện đề án xây dựng cảng trung chuyển quốc tế tại Cần Giờ, mang theo sứ mệnh tạo đột phá cho ngành kinh tế biển và dịch vụ logistics không chỉ cho thành phố Hồ Chí Minh mà còn cho khu vực Đông Nam Bộ và quốc tế. Điều thuận lợi là đề án nằm trong nội dung nghị quyết về phát triển vùng Đông Nam Bộ của Bộ Chính trị của Chính phủ. Ngành kinh tế biển tại thành phố Hồ Chí Minh đang khai thác chủ yếu qua hai cảng chính là Hiệp Phước và Cát Lái. Trong đó, Cát Lái đóng vai trò rất quan trọng, không chỉ cho ngành hàng hải xuất nhập khẩu khu vực phía Nam mà còn cho cả nước. Dù vậy, những số liệu thống kê hàng năm cho thấy hàng hóa qua cảng này đang ngày càng quá tải. Trong khi đó, thành phố Hồ Chí Minh với tiềm năng thế mạnh về hệ thống sông nước thuận tiện, kết nối giao thương trong khu vực và quốc tế. Để khai thác hiệu quả lợi thế này, nghị quyết của Bộ Chính trị về phát triển vùng Đông Nam Bộ đã đặt ra nội dung phát triển mạnh hệ thống cảng biển tại thành phố Hồ Chí Minh. Đề án xây dựng cảng trung chuyển quốc tế Cần Giờ ra đời, mang theo nhiều kỳ vọng, tạo sự bứt phá cho ngành hàng hải xuất nhập khẩu khu vực phía Nam, tạo xung lực cạnh tranh lành mạnh cho cảng biển Việt Nam với các nước trong khu vực. Đánh giá tiềm năng, nhu cầu, xu hướng phát triển khai thác cảng biển nước sâu, cảng biển quốc tế trên địa bàn thành phố gắn với sự phù hợp về quy hoạch về cảng biển hiện nay và quy hoạch quốc gia. Phát triển quốc tế trên địa bàn Đông Nam Bộ vì lợi chung của cả vùng này, chứ không phải riêng chuyện của thành phố Hồ Chí Minh. Cái tiềm năng của Cần Giờ là hoàn toàn có thể đáp ứng được đối với một cái tiêu chuẩn của cảng trung chuyển quốc tế. Thế thì khi đã có tiềm năng, chúng ta nên đánh thức cái tiềm năng đó. Lịch sử phát triển Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh hơn 300 năm qua gắn liền với sự phát triển của cảng biển, vận tải biển, đặc biệt là khu bến cảng Nhà Rồng, nơi Chủ tịch Hồ Chí Minh ra đi tìm đường cứu nước. Đến nay, cảng biển thành phố Hồ Chí Minh đã được đầu tư xây dựng cơ bản hoàn chỉnh theo quy hoạch. Các cảng xây dựng đồng bộ, hiện đại, công nghệ mới, khai thác hiệu quả đã góp phần rất lớn trong phát triển kinh tế xã hội của thành phố và khu vực phía Nam. Cần Giờ có vị trí địa lý tiếp giáp với Biển Đông, nằm giữa hai cửa sông lớn Xoài Rạp, Lòng Tàu và tiếp giáp với sông Thị Vải, là các tuyến hàng hải quan trọng của cảng biển nhóm 4, nhóm cảng biển Nam Trung Bộ, hội tụ đủ điều kiện để phát triển cảng biển cửa ngõ quốc gia và trung chuyển quốc tế. Nhận thức được tầm quan trọng của phát triển cảng biển theo nội dung đặt ra tại các nghị quyết của Bộ Chính trị về phát triển vùng Đông Nam Bộ, nghị quyết của Chính phủ về quy hoạch phát triển cảng biển, thành phố Hồ Chí Minh đã thành lập ban chỉ đạo thực hiện đề án xây dựng cảng trung chuyển quốc tế Cần Giờ với sự tham gia của các ngành quản lý, nhà khoa học, các hiệp hội ngành hàng hải. Thực tiễn phát triển của thành phố và của toàn vùng kinh tế trọng điểm phía Nam, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đánh giá tiềm năng, nhu cầu, xu hướng phát triển khai thác cảng biển nước sâu, cảng biển quốc tế trên địa bàn thành phố gắn với sự phù hợp về quy hoạch về cảng biển hiện nay và quy hoạch quốc gia. Hai là giới thiệu và đề xuất cái mô hình đầu tư phát triển cảng nước sâu, cảng quốc tế thành công trên thế giới, những khó khăn, những thách thức, từ đó để vận dụng nghiên cứu để xây dựng cảng trung chuyển quốc tế Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh. Kế hoạch phát triển cảng trung chuyển container quốc tế tại Cần Giờ được thực hiện theo 7 giai đoạn, từ nay đến năm 2045. Vị trí cảng đề xuất là khu vực Cù Lao Phú Lợi, nằm ở cửa sông Cái Mép thuộc huyện Cần Giờ. Đây là khu vực nằm trong vùng chuyển tiếp của khu dự trữ sinh quyển rừng ngập mặn Cần Giờ, nên dự án không ảnh hưởng đến vùng lõi rừng ngập mặn Cần Giờ. Dự án có tổng chiều dài mặt sông khoảng 7,2 km, trong đó 6,8 km là bến chính và khoảng 1,9 km là bến xà lan. Cảng được thiết kế cho phép tiếp nhận tàu mẹ có kích thước lên đến 250.000 tấn, tương đương sức chở 24.000 têu. Dự kiến kinh phí thực hiện dự án là gần 129.000 tỷ đồng. Tổng công suất hàng hóa thông qua dự kiến đạt 4,8 triệu têu vào năm 2030 và tăng trưởng dần đạt tới 16,9 triệu têu. Một khi dự án hoạt động hết công suất, dự kiến năm 2047. Dự án quy hoạch với định hướng phát triển với các công nghệ khai thác tiên tiến, hiện đại, gắn liền với đề xuất, giải pháp bảo vệ môi trường và hệ sinh thái theo hướng phát triển bền vững. Dọc cái Biển Đông của chúng ta là cái tuyến gọi là vận tải Á-Âu và Á-Mỹ. Thì cái tuyến này ấy, là nó qua eo Malacca và nó chiếm khoảng 60% cái tổng lượng vận tải container toàn cầu. Thì trong đó thì người ta thống kê rồi
là cứ 100 container thì có khoảng 30 cái container là được qua trung chuyển. Thế thì rõ ràng là nằm trên một cái tuyến mà nhộn nhịp nhất thế giới như thế. Và thứ hai nữa là cái tỷ lệ trung chuyển như thế thì chúng ta thấy rằng là nếu chúng ta nắm bắt được cơ hội để chúng ta thực hiện cái trung chuyển thì đấy là cái nó sẽ mang tính khả thi cao. Thực sự là khoảng 20 năm, hơn 20 năm nay rồi là chính phủ, Bộ Giao thông Vận tải cũng như là các địa phương như là Khánh Hòa hay Bà Rịa Vũng Tàu cũng rất mong là thực hiện được cái dịch vụ trung chuyển quốc tế. Nhưng mà cái điều chúng ta thiếu là các hãng tàu họ chưa có mặn mà với lại cái việc mà thiết lập cái trung tâm trung chuyển ở Việt Nam. Hiện người ta vẫn đang là Singapore, đang Malaysia, và đến thời điểm hiện nay là khi mà hãng tàu số 1 thế giới là MSC ấy, thì họ đặt vấn đề và họ sẽ dịch chuyển cái hoạt động trung chuyển của họ về Việt Nam. Thì chúng ta ngoài cái tiềm năng thì tôi coi đây là cái cơ hội để chúng ta có thể thực hiện được cái gọi là nói trong ngành thì bảo là giấc mơ trung chuyển quốc tế của Việt Nam. Các chuyên gia, nhà khoa học, các đơn vị quản lý, đại diện các ngành hàng đều nhận thấy sự cần thiết phải sớm triển khai đề án xây dựng cảng trung chuyển quốc tế Cần Giờ, giúp thành phố Hồ Chí Minh có sự chuyển mình mạnh mẽ về ngành kinh tế biển. Việc xây dựng cảng trung chuyển quốc tế Cần Giờ là rất cần thiết trong bối cảnh hiện nay và cần sớm triển khai để không mất đi cơ hội. Điểm thuận lợi của đề án là có sự vào cuộc đầu tư từ đơn vị kinh doanh ngành tàu biển số 1 thế giới hiện nay. Đây là lợi thế không nhỏ về câu chuyện bảo đảm lượng hàng hóa qua cảng khi hình thành. Cảng trung chuyển phát triển quốc tế trên địa bàn Đông Nam Bộ vì lợi chung của cả vùng này, chứ không phải riêng chuyện của thành phố Hồ Chí Minh. Tôi nghĩ rằng đặt vấn đề như vậy thì chúng ta dễ tiếp cận, dễ tiếp thuyết làm để giúp cho nhóm đề án này cũng như chính quyền làm sao chuẩn bị tốt nhất các điều kiện để chúng ta thực hiện theo lộ trình. Tôi chỉ mong là chúng ta làm sớm, đừng mất cơ hội trong điều kiện này để tạo sức bật cho vùng Đông Nam Bộ mà Bộ Chính trị mới vừa quy hoạch xong, và kỳ vọng rất lớn cái vùng này như một động lực phát triển. Trong động lực này cũng tác động rất quan trọng, đó là cảng trung chuyển Cần Giờ mà chúng ta đang bàn. Chúng tôi rất mong muốn rằng cái dự án này càng xa đời sớm càng tốt. Chúng ta lại có cái bờ biển rất dài, rất phù hợp để cho đội tàu chúng ta phát triển ở những cái chặng trung bình mà không cần chặng dài. Bởi vì đó là những cái lợi thế cạnh tranh cho quốc gia chúng ta. Và cái cảng trung chuyển này nó hỗ trợ cho những đội tàu ở cái tầm trung bình như vậy, chúng ta phát triển gom hàng, hoặc thậm chí là phát triển những đội tàu mạnh ở cỡ trung bình trong cái tuyến nội Á. Ngoài việc nhận định rõ những tiềm năng thuận lợi của cảng trung chuyển quốc tế Cần Giờ, nhiều chuyên gia cũng chỉ ra những vấn đề cần sớm có giải pháp hữu hiệu để cảng đi vào khai thác. Đó là hệ thống hạ tầng giao thông kết nối, là sự liên kết vùng hay câu chuyện về cải cách thủ tục hải quan. Tân Cảng hoặc là Hiệp Phước hiện nay thì chúng ta chỉ là một cái chợ nhỏ thôi, cùng cái chỗ đó mới là chợ lớn, chợ đầu mối để đưa vào đây. Thì tôi cũng mong rằng là chúng ta phải kiên trì của cái này và sớm để thành hiện thực hóa cái này. Làm sao cho khi mà kết nối đường bộ thì chúng ta giảm thiểu nhất cái ảnh hưởng đến cái khu mà gọi là dự trữ sinh quyền Cần Giờ. Thì trong cái nghị quyết 12 của Thành ủy nói về việc phát triển Cần Giờ ấy, thì đã có một cái ý là phương án cái đường trên cao, và chúng tôi cho rằng là phương án đường trên cao ấy, là nó sẽ vừa khả thi, vừa có thể là giảm được cái tác động đối với lại cái rừng, cũng như là ngăn không cho những cái phát triển những cái gọi là công trình hai bên đường. Trên cơ sở để triển khai hoàn thiện cái đề án này và sẽ phải tiếp thu trong quá trình mà thực hiện, ví dụ như là các nội dung mà gắn với trong quá trình tiếp tục hoàn thiện về các cơ sở hạ tầng, kể cả như chúng ta hay gọi là hạ tầng cứng, hạ tầng là kinh tế xã hội, và cái hạ tầng mềm về cơ chế, về thể chế chính sách, các thủ tục để trong quá trình mà chúng ta phát triển, hoặc là tiếp thu để tiếp tục có các đầu việc mà đưa ra trong phát triển cái hệ sinh thái, như các quý vị hay gọi là hệ sinh thái. Đấy mà trong chúng ta cần thấy là rất nhiều những cái phải đưa ra, có nhiều cái phải thay đổi và có sự đột phá rất mới về tư duy, về chính sách, kể cả về những cái mô hình mới mà trước đây thậm chí là vượt trội, chưa có tiền lệ trong thời gian tới để chúng ta tổ chức thực hiện. Mặc dù nói là cảng trung chuyển quốc tế, tức là lượng hàng quốc tế là chính, nhưng bắt buộc vẫn phải có hạ tầng. Thứ nhất là hạ tầng sau cảng, và thứ hai là hạ tầng giao thông.
Đấy, tức là các cái khu bến bãi, các cái khu thương mại tự do trong đề án chúng ta đề cập. Thế thì liệu chúng ta có mở rộng các cái khu vực này ở bên Cần Giờ hay không? Chúng ta cũng thấy là hiện nay ở bên khu vực Bà Rịa Vũng Tàu thì cũng xây dựng cái hạ tầng tương đối, có thể nói tương đối hoàn thiện. Tôi không nói đến cái vấn đề về các cảng ở bên Bà Rịa Vũng Tàu, cái hạ tầng sau cảng từ Phú Mỹ và đi dọc xuống ở bên dưới ấy. Thì đấy nó cũng sẽ là cái nơi tập kết nguồn hàng rất là tốt. Vì vậy thì với cái tư duy về liên kết vùng thì chúng ta phải liên kết giữa Cần Giờ với cả hạ tầng hiện nay ở bên Bà Rịa Vũng Tàu. Cảng Cần Giờ vì địa giới là nằm tại thành phố Hồ Chí Minh, nhưng về mặt quy hoạch và hàng hải lại sử dụng chung tuyến luồng vào cảng Cái Mép Thị Vải. Do đó có thể kết hợp với Cái Mép Thị Vải để hình thành một cụm cảng thống nhất về định danh, chính sách cũng như định hướng phát triển. Cảng Cần Giờ sẽ cần Cái Mép Thị Vải thực hiện các thử nghiệm để thu hút hàng trung chuyển quốc tế ngay từ lúc này, và Cái Mép Thị Vải kỳ vọng vào năng lực khai thác của cảng Cần Giờ để giảm áp lực khi mà cụm cảng này đã bắt đầu gặp căng thẳng về công suất và khả năng đón siêu tàu trong những năm gần đây. Thưa quý vị, với những cơ sở luận chứng sát với thực tiễn, cảng Cần Giờ hoàn toàn có thể trở thành một mắt xích quan trọng trong lộ trình đa dạng hóa địa điểm sản xuất của các tập đoàn hàng hải hàng đầu. Một lộ trình phân kỳ đầu tư hợp lý vào cảng Cần Giờ cùng với sự nghiên cứu thêm về khu vực thương mại tự do gần kề Cần Giờ và Cái Mép và những giải pháp thu hút hàng trung chuyển của các bến cảng. Đây là những mục tiêu được các cơ quan quản lý tập trung triển khai để sớm đưa dự án cảng biển trung chuyển quốc tế sớm trở thành hiện thực. Và thưa quý vị, đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Nhịp sống miền Đông cũng xin phép được khép lại. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình phát sóng tiếp theo.